Một trong những câu hỏi mà mình được khách hàng đi Louis Vuitton hỏi cực kỳ nhiều trong thời gian gần đây, đó là tại sao đế của giày Louis Vuitton lại kém đến vậy. Và sau một khoảng thời gian tôi làm và cũng nghiên cứu cùng anh em thì có 5 lý do để giày của Louis Vuitton đế rất hay hỏng, thậm chí phần da cũng cực kỳ nhanh hỏng. Lý do thứ nhất đó là đế của giày Louis Vuitton được làm bằng chất liệu PU, nó gọi là polyurethane, và các loại cao su tổng hợp, và nhất là những cái đôi giày đến từ các cái model sneaker thì cực kỳ nhanh hỏng. Cái thứ hai, cái này là cực kỳ quan trọng, đó là định hướng thời trang không còn là sản phẩm để mặc bền nữa. Và trước đây thì Louis Vuitton là những sản phẩm cực kỳ bền, sau 20-30 năm vẫn tốt, nhưng bây giờ chỉ khoảng một vài năm đã hỏng rồi. Cái thứ ba là sản xuất phân mảnh outsource tại nhiều nhà máy khác nhau, từ Romania cho đến Bồ Đào Nha. Cái thứ tư đó là keo dán đế chất lượng kém và không phù hợp với khí hậu châu Á. Điều này cũng rất hay dẫn đến việc bong đế và hỏng đế. Và cái cuối cùng là khách hàng không bảo quản đúng cách. Và thường thì khách hàng mua giày về sẽ có tình trạng đó là chúng ta sẽ mua về, chúng ta cất đó, đến khi chúng ta cần chúng ta mới mang ra, và lúc đó thì đôi giày đã hồn chương 3 ra hàng thịt. Vậy lý do nào để làm cho các cái sản phẩm của Louis Vuitton càng ngày càng kém, không chỉ là bộ đế, thì đó chính là lý do thứ ba, sản xuất phân mảnh và outsource tại các nhà máy khác nhau. Bây giờ chúng ta sẽ đi nghiên cứu các cái đôi giày của Ý được sản xuất tại đâu và nó được sản xuất như thế nào. Ok, đầu tiên thì chúng ta sẽ nói đến giày của Ý. Tôi đã có một cái bài phân tích nói về các cái mẫu giày này có các cái mã code khác nhau, và cái mã code đó chính là định nghĩa việc sản xuất, nơi sản xuất của những đôi giày này. Mỗi một nhà máy sản xuất sẽ có một cái mã code khác nhau, và các cái mã code đấy sẽ định nghĩa là nó được làm ở nhà máy nào, xưởng nào. Thế thì chúng ta sẽ đi xem ở Ý họ có những cái đôi giày, có những cái mẫu như nào nhé. Mặc dù toàn bộ những đôi giày của Louis Vuitton thì đều được made in Italy, nhưng không phải toàn bộ nguyên liệu đế và may giáp đều được làm tại Italy. Cái điều này tôi đã có một cái bài phân tích về tại sao người ta nói là made in Italy nhưng chỉ có một chiếc khóa được may tại Italy thôi, còn toàn bộ chiếc túi đó được làm tại Trung Quốc, và chiếc khóa có khi còn chả sản xuất tại Italy, nhưng một người thợ Italy chỉ cần may giáp cái khóa đó ở Italy thì toàn bộ chiếc túi đấy được phép dập chữ made in Italy. Và vì vậy nó cũng không nằm ngoài quy luật của Louis Vuitton đâu. Thứ nhất là Louis Vuitton có một cái nhà máy được biết đến từ năm 1998 và xây dựng cái nhà máy Fiesco d'Attico. Nó có cái nó là chính là trung tâm chế tác chính với cái quy mô là 14.000 m2 và có 4 phân xưởng chính là Alma, Normandie, Taiga và Speedy. Đấy. Cái thứ hai là các cái sản phẩm giày được sản xuất tại các xưởng khác ngoài Fiesco d'Attico thì có tới khoảng 250 nghệ nhân được làm việc tại đây và tập trung vào các dòng sneaker cao cấp. Đấy, được cũng đặt tại cái vùng này tại Ý. Nguồn thứ ba, sản xuất thứ ba đó là Romania. Một phần upper được sản xuất tại Romania, có nghĩa là toàn bộ những cái phần da phía trên này của một vài những cái mẫu giày được sản xuất tại Romania, và sản xuất tại cái vùng Transylvania tại Romania. Sau khi mà sản xuất cái phần upper, may hết tất cả mọi thứ ở trên này, thì những cái phần da nguyên liệu đó được chuyển sang Ý hoặc chuyển sang Pháp để may giáp, và nó vẫn hợp pháp để có thể ghi chữ Made in Italy đó. Có một phần nữa của Louis Vuitton thì được sản xuất tại Bồ Đào Nha. Nó có cái tên là Atelier Ponte de Lima. Từ năm 2011 trở đi thì LV có 3 xưởng ở những cái nơi nói trên và sản xuất những phần upper, sau đó được chuyển sang Ý hoặc là Tây Ban Nha hoặc là Pháp để hoàn thiện và sau đó được dập made in ở đâu đó. Và cuối cùng thì
toàn bộ những cái phần chính yếu nhất, những cái sản phẩm lớn nhất, những cái phần nguyên liệu, những cái phần quan trọng nhất thì đều được sản xuất tại Ý, được may ráp tại Ý. Nhưng đại đa số thì các cái mẫu giày của Louis Vuitton không còn 100% sản xuất tại Ý nữa, mà nó đã được phân rã, phân mảnh thành nhiều phần khác nhau và được sản xuất tại nhiều nơi khác nhau ở trên toàn châu Âu. Và vì vậy là chất lượng của những đôi giày của Louis Vuitton bây giờ không còn đồng nhất, và hãng cũng chuyển từ một cái hãng sản xuất thủ công chuyển sang một cái hãng thời trang mang tính biểu tượng, mang tính trình diễn. Vì vậy họ đánh đổi chất lượng của đôi giày của mình, lấy cái sự hào nhoáng và cái cảm giác về mặt thị giác là nhiều hơn. Vì vậy không khó gì để thấy những cái đôi Louis Vuitton đến Gazzano thay đế, sửa đế, thay lót, bong da, bong chóc và rất là nhiều vấn đề khác về chất lượng sản phẩm. Và ngày càng nhiều người sử dụng và sở hữu những món đồ Louis Vuitton hơn so với cách đây khoảng 20-30 năm. Và đương nhiên để sản xuất với một số lượng lớn như vậy thì Louis Vuitton cần phải cắt giảm về mặt gì? Chất lượng. Và đấy là lý do tại sao mà các sản phẩm Louis Vuitton bây giờ không còn được săn đón nhiều như ngày xưa, và giá trị của nó cũng ngày càng đi xuống.